hãng sản xuất chip AI Nvidia vừa công bố một chương trình hợp tác mới dành cho các startup trí tuệ nhân tạo AI, trong đó công ty sẽ cung cấp quyền truy cập vào năng lực tính toán Compute Power để đổi lấy một phần doanh thu trong tương lai của các đối tác. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một cái dự án có tên là VNew TTS để chúng ta có thể chuyển văn bản thành giọng nói với cái tốc độ khá là nhanh. Và so với những cái mô hình trước đây mà mình đã dùng ấy, những cái mô hình mà chạy local mã nguồn mở ấy, thì mình đánh giá là hiện tại VNew TTS là tốt nhất. Nếu mà các bạn có biết những cái mô hình nào mà nó cho chất lượng tốt hơn thì có thể để lại comment ở phía bên dưới nhé. Thì đối với mô hình này hiện tại chúng ta đã có phiên bản V3 Turbo, thì phiên bản thử nghiệm này nó sẽ chạy trực tiếp ở trên CPU. Còn với những phiên bản như là V2 hay là phiên bản đầu tiên thì nó sẽ chạy trên GPU. Với phiên bản V3 Turbo thì nó sẽ có khả năng tác các cái cảm xúc vào như là cười này, hàng giọng hay là thở dài. Thì ngày hôm qua mình cũng có test thử phiên bản V3 này, thấy nó cũng khá là hay. Kiểu như là nó sẽ có thể có cái biểu cảm ở trong giọng nói. Còn đối với lại phiên bản V2 cũng như V1 thì nó sẽ chỉ đơn thuần là sẽ đọc văn bản đấy ra. Bây giờ mình sẽ test thử một đoạn văn bản để chúng ta cùng xem là cái khả năng đọc tiếng Việt của nó sẽ như thế nào nhé. Mình sẽ bấm vào tải model này. Các bạn sẽ đợi một chút xíu thì nó sẽ load cái model vào. Dưới này thì các bạn cũng sẽ thấy là nó đang load cái giọng mẫu này. Thì theo mình đọc ấy, thì với phiên bản V2 thì nó sẽ chưa hỗ trợ cái phần voice clone. Phiên bản V3 thì nó mới hỗ trợ voice clone. Tức là chúng ta sẽ có thể input cái giọng nói của chúng ta vào và nó sẽ clone cái giọng nói đấy ra. Còn phiên bản V2, V1 thì chúng ta có thể sử dụng được cái giọng mẫu có sẵn thôi. Rồi sau khi mà load xong thì chúng ta sẽ có thể chọn được giọng mẫu. Ở đây có khá là nhiều giọng chúng ta có thể chọn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chúng ta sẽ có 8 cái giọng mẫu để có thể lựa chọn. Bây giờ mình sẽ dán một đoạn văn bản vào đây. Mình sẽ chọn giọng nữ miền Bắc, nữ miền Nam, thử Xuân Vĩnh xem, Nam miền Nam này. Sau đó mình bấm bắt đầu. Dưới này thì chúng ta cũng có các tùy chọn điều chỉnh như là bắt sai, rồi cái khả năng sáng tạo này kia. Khá nhanh đấy. Thì hiện tại ở đây mình đang sử dụng bằng auto này, quên mất mình vừa nãy mình không tích chọn. Thì khả năng là mình đang chạy bằng GPU nên là tốc độ nó cũng khá là nhanh. Cái này có vẻ là do là mình đã load model vào rồi nên là mình sẽ không thể tùy chọn được cái này nữa. Nvidia ra mắt chương trình chia sẻ doanh thu với startup AI để đổi lấy quyền lợi lâu dài. Hãng sản xuất chip AI Nvidia vừa công bố một chương trình hợp tác mới dành cho các startup trí tuệ nhân tạo AI, trong đó công ty sẽ cung cấp quyền truy cập vào năng lực tính toán Compute Power để đổi lấy một phần doanh thu trong tương lai của các đối tác. Theo Nvidia, chương trình này hướng đến các startup AI đang tăng trưởng nhanh nhưng gặp khó khăn trong việc tiếp cận hạ tầng tính toán quy mô lớn. Thay vì phải chi trả toàn bộ chi phí sử dụng CPU ngay từ đầu, các doanh nghiệp sẽ được cấp tín dụng credit để sử dụng tài nguyên điện toán do Nvidia cung cấp. Đổi lại, Nvidia sẽ nhận một phần doanh thu từ sản phẩm hoặc dịch vụ đám mây cloud mà các startup này tạo ra. Các bạn thấy cái phần văn bản nó đọc ra như thế nào? Mình thực sự mình khá là ưng đấy. Nhất là cái phần đọc cái tên Nvidia chẳng hạn. Thì với những cái mô hình mà trước đây mình trải nghiệm ấy, ví dụ như là cái phần tiếng Anh ấy, thì nó sẽ đọc nó bị nớ tiếng Việt ấy. Còn mấy cái từ như kiểu startup AI này thì nó cũng đọc không được chính xác đâu. Tiếp theo mình sẽ đổi một cái giọng khác nhé. Chúng ta sẽ sử dụng giọng Bích Ngọc này. Bắt đầu. Ở đây mình đang sử dụng 3 cái card màn hình nên là mình cũng không biết chính xác là nó đang ăn vào cái card nào nữa. 3.55 giây trong một đoạn này. Vì mình cảm giác là nó sẽ phải mất một khoảng thời gian tầm 3 đến 4 giây gì đấy để nó load mới. Nvidia không chỉ là nhà sản xuất chip mà còn đóng vai trò như một cầu nối, giúp các doanh nghiệp AI tiếp cận hệ sinh thái điện toán hoàn chỉnh, Full Stack Computing, được xây dựng trên nền tảng GPU của hãng. Trong đợt triển khai đầu tiên, Nvidia công bố 2 đối tác cung cấp hạ tầng tính toán cho chương trình. Công ty Saturn AI có trụ sở tại Australia sẽ triển khai tối đa 40.000 GPU Nvidia. Trong khi đó, Firmus Technology, doanh nghiệp hạ tầng AI của Singapore, đang xây dựng một trung tâm dữ liệu tại Batam, Indonesia. Khi hoàn thành, cơ sở này dự kiến đạt công suất 360 MW và có khả năng vận hành tới 170.000 GPU Nvidia. Thì các bạn đánh giá về cái chất lượng audio đầu ra như thế nào thì có thể để lại comment ở phía bên dưới nhé. Bây giờ chúng ta sẽ thử cái phần hội thoại đi. Đây, chúng ta sẽ có các cái phần kịch bản hội thoại. Thì mình sẽ sử dụng trực tiếp luôn cái phần hội thoại có sẵn này nhé. Rồi mình sẽ bấm bắt đầu này. Ở đây chúng ta có thể setup tên rồi giọng đọc nào. Ở trên này chúng ta sẽ viết kịch bản ra thôi. Ví dụ như Phương thì sẽ nói cái gì đó. Rồi chúng ta mất 13 giây, gần 14 giây. Thì chúng ta sẽ đợi một xíu để nó load. Thì chúng ta sẽ đợi một chút để nó... Chào mọi người, mình là Phương.
Hôm nay team có một announcement cực lớn về vai New TTS version 2. Đồng hành cùng mình là anh Dũng và Hùng. Hi guys. Yo, chào cả nhà. Mình sẽ đi thẳng vào technical side của bản nâng cấp này để mọi người có cái nhìn deep hơn nhé. Chào mọi người, thật sự V2 là một huge milestone. Nó phá vỡ rào cản của những công cụ đọc văn bản khô khan, hướng tới một sự natural communication đúng nghĩa. Correct. Và bất ngờ nhất là nãy giờ mọi người đang nghe bản demo được tạo ra 100% bằng vai New TTS V2 đấy. Tụi mình đều là sản phẩm của AI hết. Amazing, right? Đỉnh thật sự. Tiện đây Hùng share thêm về cái nội công bên trong của model này đi. Chắc chắn rồi. Model được train trên 10.000 hours audio chất lượng cao, nên nó hỗ trợ code switching Anh Việt cực mượt, tự nhiên như podcast. Đặc biệt, dự án này hoàn toàn open source để cộng đồng cùng phát triển. Về hiệu năng thì khỏi bàn. Khi test trên GPU quốc dân RTX 3060, tốc độ sync audio nhanh gấp 10 lần real time. Và đừng lo, nếu bạn không có các đồ họa xịn, tụi mình có sẵn bản CPU version để ai cũng có thể tiếp cận được. Tốc độ cực nhanh, hỗ trợ đa nền tảng và hoàn toàn miễn phí. Mọi người hãy cùng trải nghiệm nhé. Thì cái này nó sẽ là đa hội thoại. Mình thấy là cái giao diện này nó cũng khá là dễ sử dụng. Tuy nhiên thì cái phần này, kịch bản hội thoại này hình như là nó đang bị thiếu một cái con lăn ở đây này, kiểu như là mình lăn chuột là nó bị chạy luôn cả cái bảng này. Hy vọng là sắp tới anh tác giả sẽ fix cái phần này. Nếu mà muốn di chuyển thì mình sẽ phải nhật bàn phím. Rồi bây giờ mình sẽ thử phiên bản V3 thì nó sẽ chạy bằng CPU. Mình sẽ để auto luôn đi, thì khả năng là nó sẽ tự nhận vào CPU thôi. Nó sẽ mất một chút thời gian để load model vào. Rồi mình sẽ quay lại đây nhé. Ví dụ với phiên bản V3 thì chúng ta sẽ có các cái phần ngôn ngữ để nó có thể biểu cảm được. Mình sẽ bấm bắt đầu này. Ở đây máy mình đang sử dụng CPU là Xeon Platinum 8180. Xung nó hơi thấp nên có thể là tốc độ nó sẽ không được nhanh. Chúng ta sẽ mất 25 giây. Mất thêm một chút thời gian để cho nó load xong nữa. Nó vừa báo lỗi cái gì rồi ta? Mình không biết là nó đang bị cái gì. Hôm qua mình cũng gặp tình trạng này rồi. Mình sẽ thử lại nhé. V3 Turbo. Hôm qua khi mà mình sử dụng V3 Turbo mình cũng gặp tình trạng này, nhưng mình không chắc là nó đang bị lỗi gì đấy. Bắt đầu. Đây, chúng ta đang chạy bằng CPU đấy. Ở đây tác giả cũng có ghi là audio được Xin đóng chào mở. mọi người. Như bạn đang nghe thấy đấy, tốc độ xử lý của mình cực kỳ nhanh và mượt mà, giúp phản hồi gần như ngay lập tức theo thời gian thực. Chính vì vậy, mình rất phù hợp để ứng dụng trực tiếp vào các hệ thống chatbot thông minh, trợ lý ảo hoặc làm tổng đài viên tự động cho các doanh nghiệp. Tiện lợi quá đúng không ạ? Hy vọng phiên bản nâng cấp V3 này sẽ mang lại trải nghiệm tuyệt vời cho dự án của bạn. Rồi các bạn thấy sao? Thì như cái phần hằng giọng hay là cười thì các bạn sẽ thấy là trong cái phần audio nó sẽ chèn vào luôn. Bây giờ mình sẽ thử giọng name đi, Bình An. Xin chào mọi người, như bạn đang nghe thấy đấy, tốc độ xử lý của mình cực kỳ nhanh và mượt mà, giúp phản hồi gần như ngay lập tức theo thời gian thực. Chính vì vậy, mình rất phù hợp để ứng dụng trực tiếp vào các hệ thống chatbot thông minh, trợ lý ảo hoặc làm tổng đài viên tự động cho các doanh nghiệp. Tiện lợi quá đúng không ạ? Hy vọng phiên bản nâng cấp V3 này sẽ mang lại trải nghiệm tuyệt vời cho dự án của bạn. Theo mình cảm nhận là cái phần audio của V3 nó không được tốt bằng V2. Đấy là cảm quan cá nhân thôi. Còn với các bạn thì các bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Thì đối với cái dự án này thì nó sẽ có mã nguồn mở với giấy phép là Apache 2.0. Thì theo như mình đọc ở phía dưới này thì tác giả có ghi là dự án này sử dụng công cụ NeoCodec phiên bản 1, 2. Chắc là phiên bản V1, V2 nó sẽ sử dụng công cụ NeoCodec. Còn phiên bản V3 thì sẽ sử dụng là Mode Audio Tokylation Nano. Mình đọc tiếng Anh không chuẩn nhé, nên các bạn có thể vui lòng là bỏ cái từ này vô các cái từ tiếng Anh mình phát âm ở trong video vào trong tiếng Google dịch để mà nghe cho nó chính xác hơn. Ở đây tác giả có ghi là với phiên bản V3 đã được phát hành để dùng thử trước, tức là phiên bản V3 này là phiên bản thử nghiệm này, rồi sẽ hỗ trợ voice clone này. Tính năng clone này chỉ hoạt động ở trên V3, tức là nó sẽ chạy ở trên CPU thôi. Còn đối với lại phiên bản V2 cũng như là V1 thì nó sẽ không hỗ trợ voice clone. Bản V3 đầy đủ sẽ ra mắt trong vài tuần tới. Thì chắc là sắp tới nó sẽ có update phiên bản chính thức của V3. Ok, xong rồi.
Cái này nó hơi chậm, có thể là do là máy của mình nó sử dụng CPU hơi yếu. Không biết là sử dụng Core i9 các thứ thì nó sẽ như thế nào. Lại bị nữa rồi. Chắc là để mình chạy lại ở trên CPU xem sao. Có thể là do vấn đề là nãy mình chạy bằng group CPU này. Trên thực tế, các nghi ngờ đã bắt đầu xuất hiện. Mình sẽ bấm bắt đầu. Chính xác là nó chạy bằng CPU rồi đó. Chào mọi người. Hình như bạn đang nghe thấy đấy, tốc độ xử lý của mình cực kỳ nhanh và mượt mà, giúp phản hồi gần như ngay lập tức theo thời gian thực. Chính vì vậy, mình rất phù hợp để ứng dụng trực tiếp vào các hệ thống chatbot thông minh. Ok, bây giờ mình sẽ sử dụng giọng của mình nhé. Chúng ta sẽ bấm vào record. Trên thực tế, các nghi ngờ đã bắt đầu xuất hiện. Cảm giác là nó hơi chậm ấy, mình không biết chính xác là nguyên nhân do đâu. Không biết có phải là do vấn đề phần cứng của mình không. Nó lại bị tiếp rồi. Thôi, tóm lại là cái chức năng này có thể là mình sẽ đợi vào phiên bản chính thức xem là nó có ổn định hơn hay không, hoặc là có thể vấn đề này là do máy của mình chứ không phải là do vấn đề về repo này. Thì các bạn có thể load về máy và test thử xem sao nhé. Thì nếu mà các bạn có test thành công thì có thể comment ở phía bên dưới xem các bạn đánh giá cái chất lượng output đầu ra của cái phần voice clone nó như thế nào nhé. Còn bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để cài cái VNew TTS này. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để cài nhé. Mình sẽ sử dụng Windows Sandbox để giống như là một cái máy trắng luôn đấy. Đầu tiên các bạn sẽ vào trình duyệt và tải cho mình Python 3.12. Các bạn sẽ kéo xuống dưới và chúng ta sẽ download. Rồi các bạn sẽ cài Python giúp mình. Các bạn sẽ tích vào. Rồi install. Nhớ phải tích vào cái phần hai cái phần ở dưới nhé. Nhất là cái chấm path. Trong quá trình chờ đợi thì các bạn sẽ download thêm cho mình cái VC Redis. Cái này nó là Microsoft Visual C++. Đó. Chúng ta sẽ cài phiên bản mới nhất đi. Mình sẽ tải phiên bản 64. Rồi, mình sẽ mở ra cài luôn. Ok, đã cài xong. Đồng ý. Cài đặt thành công. Tiếp theo chúng ta sẽ cần phải cài git clone vào phần install và chúng ta sẽ download phiên bản x64. Rồi, open. Next. Don't create. Next. Thì đây là ba cái bắt buộc, gần như là mấy cái repo mà chúng ta sử dụng ở trên GitHub thì đều dùng đến git clone, rồi VC cũng như là Python là gần như là bắt buộc ở đấy. Thì cái này chúng ta sẽ bắt buộc cài nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với cái repo. Ở đây cũng có một cái trang web chính thức này, chúng ta có thể sử dụng online luôn. Mình sẽ nhập vào đây, chọn các cái giọng rồi bấm generate thôi. Cái này hình như là cũng là free luôn đấy, nhưng mà mình thì mình sẽ chạy local thôi. Rồi chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta sẽ mở PowerShell ra và chạy cái lệnh này. Copy, các bạn bấm copy xong rồi các bạn sẽ tích chuột phải, nó sẽ dán ra luôn. Rồi enter. Đợi cho nó cài đặt. Ok, sau khi cài đặt xong thì mình sẽ git clone cái thư viện đó về, mình sẽ cho nó vào trong document nhé. Các bạn sẽ nhập cmd. Rồi chúng ta sẽ copy ở đây chuột phải và sau đấy là dán nó ra thì nó sẽ clone về. Rồi clone xong rồi nhé. Mình sẽ mở cái VNew này lên. Ở đây thì tác giả cũng nói là chúng ta nên sử dụng UVsync chứ đừng có dùng pip install UVsync. Nên mình sẽ sử dụng UVsync ở đây. Rồi, ở đây thì mình sẽ nhấn shift và mình bấm chuột phải và mở Open PowerShell Window here. Rồi mình sẽ dán cái lệnh UVsync lên đây. Nó sẽ cài cái thư viện cần thiết.
Tiếp theo thì do ở đây mình đang sử dụng là Windows Sandbox nên là nó sẽ không nhận được GPU. Đấy, nó chỉ nhận CPU thôi và không có nhận GPU, nên là mình sẽ sử dụng cái UVSync này. Còn đối với lại các bạn mà sử dụng có các màn hình thì chúng ta sẽ không sử dụng cái UVSync mà chúng ta sẽ sử dụng UVSync Group GPU. Thì cũng là bấm vào nhấn Shift rồi nhấn chuột phải và Open PowerShell Window here, và chúng ta sẽ dán cái lệnh này ra, hoặc là lệnh này thì sẽ chạy bằng CPU, còn lệnh phía dưới thì sẽ chạy bằng CPU. Tiếp theo chúng ta sẽ copy cái lệnh UVRun Web UI này lên, đợi một chút để nó khởi động. Do là mình chạy máy ảo nên là tốc độ nó cũng sẽ không được nhanh lắm. Rồi chúng ta sẽ copy cái đường link này và dán nó ra. Vậy là chúng ta đã cài đặt xong. Tiếp theo là mình sẽ chọn phiên bản mà chúng ta muốn dùng. Thì do là ở đây mình đang sử dụng bằng CPU nên là nó sẽ không có xuất hiện cái phiên bản V1 cũng như là V2 mà nó chỉ xuất hiện phiên bản V3 Turbo thôi. Mình sẽ bấm load model nhé. Các bạn phải bấm load model thì chúng ta mới có thể lựa chọn được cái phần động mẫu ở phía bên dưới, mấy cái tùy chỉnh ở phía bên dưới. Nó sẽ đợi một chút xíu. Nó đang load model này. Rồi xong rồi. Thì cái phần load model này nó sẽ phụ thuộc vào tốc độ internet ở nhà của các bạn. Sau khi mà load xong thì chúng ta đã có các cái phần tùy chọn giọng nói này. Mình sẽ thử giọng của Thái Sơn đi. Rồi đọc truyện này. Rồi mình sẽ bấm bắt đầu này. Rồi nó đang xử lý này. Không rõ là nó chạy trên sandbox thì nó có chạy được hay không. Mình sợ là tràn RAM nên là mình sẽ tắt mấy cái tab ấy đi. Tắt manager này. Oh shit. Vậy nó không chạy nổi rồi. Khả năng là do là mình bị hết RAM. Thì tóm lại là chúng ta sẽ chạy đến đây là chúng ta sẽ cài xong rồi đấy. Còn cái này thì lỗi là có thể là do về phần cứng rồi. Rồi nếu mà thấy video này hữu ích các bạn đừng quên để lại một like, một lượt đăng ký